Xin chào các bé đã đến với kênh Funny Kids Channel Việt Nam. Hôm nay chúng ta cùng học tiếng Anh chủ đề động vật nhé. Penguin. Con chim cánh cụt. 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 Sheep. Con cừu. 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 Reindeer. Con tuần lộc. Reindeer. Con tuần lộc. Reindeer. Con tuần lộc. Video đến đây đã kết thúc. Cảm ơn các bé đã xem hết video. Nếu thấy hay thì hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình và theo dõi nhiều video bổ ích hơn nhé.